hào hát mãi lên Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tự hào hát mãi lên Việt Nam ơi. Từ xưa năm tràn rừng phố như tôi ở từ thơ bé đã quen. Chẳng đừng lo lắng, cười lên mà gió qua tàn. Trên lá xe ngày xưa tươi sáng Việt Nam ơi, từ nơi đồng ruộng thơm hương lúa về nơi nhà cao xe. Chung tay phòng chống dịch Covid-19, mỗi tổ chức cá nhân hãy tích cực ủng hộ đóng góp cho quỹ vaccine phòng chống Covid-19 bằng một trong ba hình thức sau. Cách thứ nhất, soạn tin theo cú pháp Covid cách NK gửi 1408, trong đó N là số bất kỳ từ 1 đến 2.000, K là đơn vị 1.000 đồng. Cách 2, chuyển tiền vào một trong bốn tài khoản nhận tiền trong nước và tiền nước ngoài ủng hộ cho quỹ vaccine phòng chống Covid-19 như sau. Tài khoản Sở Giao dịch Kho bạc Nhà nước, tài khoản Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam chi nhánh Sở Giao dịch. HDBank. Cách thứ ba, ủng hộ và đóng góp vào quỹ vaccine phòng chống Covid-19 là bảo vệ sức khỏe của chính mình.